Chào các em, chúng ta sang phần project. Entries in my diary. Entries là những sự ghi chép. Diary là nhật ký, những sự ghi chép trong nhật ký của tôi. 1. Read the fairy tale, Sleeping Beauty. Đọc câu chuyện cổ tích, Sleeping Beauty. Và chúng ta có thể dịch kế tên truyện này là Người đẹp đang ngủ. Once upon a time, there lived a good king and his queen. They had no children for many years and were very sad. Then one day, the queen gave birth to a lovely baby girl. The king was very happy. He held a big celebration, and all the fairies in his land were invited. But the king forgot to invite an old and wicked fairy. Ngày xưa, có một vị vua và hoàng hậu của ông ấy. Họ đã không có con trong nhiều năm và rất là buồn. Và một ngày, hoàng hậu đã sinh một bé gái đáng yêu. Nhà vua rất là hạnh phúc. Ông ấy đã tổ chức một lễ kỷ niệm lớn và tất cả những vị tiên trong vùng đất của ông ấy đã được mời. Nhưng nhà vua đã quên mời một vị tiên già và độc ác. She came to the celebration anyway, but was very angry. She came near the baby and said, "When you are 16, you will touch a spindle and die." A good fairy quickly chanted a magic spell to change the curse. The princess will fall into a deep sleep instead of dying. Dù sao thì bà ấy cũng đến lễ kỷ niệm nhưng mà rất tức giận. Bà ấy đến gần cô bé và nói, khi nhà ngươi 16 tuổi, nhà ngươi sẽ chạm vào một con suốt và chết. Một vị tiên tốt bụng đã nhanh chóng đọc câu thần chú để thay đổi lời nguyền. Nàng công chúa sẽ chìm vào giấc ngủ sâu thay vì chết. When the princess was 16, she became a very beautiful girl. Her mother was always careful to keep her away from spindles. But one day, the princess saw an old servant spinning, and so she sat down to spin. When the princess touched the spindle, she fell into a deep sleep. At that moment, everyone in the castle was also put to sleep. The princess slept for 100 years. Until a prince arrived at the castle. He kissed her, and she woke up. They fell in love, got married, and lived happily ever after. Khi nàng công chúa 16 tuổi, cô ấy đã trở thành một cô gái rất xinh đẹp. Mẹ của cô ấy đã luôn luôn cẩn thận giữ cô ấy tránh xa những con suốt. Nhưng một ngày, nàng công chúa đã nhìn thấy một người hầu già đang quay tơ, và vì vậy cô ấy đã ngồi xuống để quay tơ. Khi nàng công chúa chạm vào con suốt, cô ấy chìm vào một giấc ngủ sâu. Vào thời khắc đó, mọi người ở trong lâu đài cũng bị chìm vào giấc ngủ. Nàng công chúa đã ngủ được 100 năm, cho đến khi một chàng hoàng tử đến lâu đài. Anh ấy đã hôn cô ấy, và cô ấy đã tỉnh dậy. Họ đã yêu nhau và cưới nhau và sống hạnh phúc mãi về sau. Trong này chúng ta có vài từ mới này. Spindle. Spindle là con suốt. Con suốt dùng để quay tơ. Curse. Curse là lời nguyền. Lời nguyền. Instead là thay vì, thay cho. Instead of là thay vì. Spin là động từ quay tơ.
chanted a magic spell này, đây là gieo một câu thần chú. Gieo thần chú. Gieo một câu thần chú. 2. Imagine you are a character in Sleeping Beauty. You can be the king, the queen, the princess, the prince, a good fairy, or the old and wicked fairy. Write 2 or more entries in your diary from the point of view of the character. Then draw a picture to describe what was happening on that day. Tưởng tượng bạn là một nhân vật trong câu chuyện Người đẹp đang ngủ. Bạn có thể là nhà vua, hoàng hậu, công chúa, hoàng tử, vị tiên tốt hay là một vị tiên già và độc ác. Viết 2 hoặc hơn các bài viết vào trong cái nhật ký của bạn từ cái quan điểm của nhân vật của bạn. Sau đó vẽ một bức tranh để miêu tả điều gì đã xảy ra vào ngày hôm đó. Ở đây có từ point of view, point of view là quan điểm. Point of view là quan điểm. Trong phần này là người ta yêu cầu mình viết nhật ký, miêu tả lại những cái gì đã xảy ra. Và đây là ví dụ, còn phải vẽ tranh nữa. Và ví dụ này là miêu tả cái thời khắc mà công chúa ngồi xuống quay tơ và chạm vào cái con suốt. The 12th of October, my father and mother were away. I had nothing to do. When I was wandering through the castle, I saw an old servant spinning. I asked her, "What is it? May I try?" "Of course, my pretty little girl," said the old lady. I sat down to spin. Vào ngày 12 tháng 10, bố mẹ tôi đi vắng. Tôi không có việc gì để làm. Khi tôi đang đi lang thang quanh cung điện, quanh lâu đài, tôi đã nhìn thấy một người hầu già đang quay tơ. Tôi đã hỏi bà ấy, cái gì đây? Tôi có thể thử được không? Tất nhiên rồi, cô gái xinh xắn của tôi. Người phụ nữ già nói. Tôi đã ngồi xuống và quay tơ. Bây giờ cô sẽ viết ví dụ một cái entry về hoàng tử. Về nhân vật hoàng tử nhé. Prince. On the day I visited the castle, I saw a sleeping beauty. Vào cái ngày tôi đến thăm lâu đài, tôi đã nhìn thấy một người đẹp đang ngủ. I kissed her. Tôi đã hôn cô ấy. Suddenly. Suddenly, đột nhiên. She opened her eyes. And woke up. At that moment,
Everyone. Is the castle walk up to? Vào ngày tôi thăm lâu đài, tôi đã nhìn thấy một người đẹp đang ngủ. Tôi đã hôn cô ấy. Đột nhiên cô ấy mở mắt ra và tỉnh dậy. Vào thời khắc đó, mọi người trong lâu đài cũng tỉnh giấc. Bây giờ cô sẽ viết một entry tiếp theo là của vị tiên tốt. Good fairy. On the celebration. Of the princess. I heard the curse of the old and wicked fairy. That the princess will die at the age of 16 when she touched to a spindle. I quickly chanted. A magic spell to change it. Because I don't want to see because I don't want to see a beautiful princess will be died. Vào lễ kỷ niệm của nàng công chúa, tôi đã nghe thấy lời nguyền của vị tiên già và độc ác rằng nàng công chúa sẽ chết vào tuổi 16. Ở tuổi 16 khi cô ấy chạm vào một con suốt. Tôi đã nhanh chóng đọc câu thần chú để thay đổi nó, bởi vì tôi không muốn nhìn thấy một nàng công chúa xinh đẹp phải bị chết.